Đàm Tùng Vận vào vai một cô gái tuổi teen một cách hoàn hảo. Dù đã 35 tuổi, cô vẫn trông rất tự nhiên khi vào vai một cô gái trẻ. Thân gửi độc giả, các bạn có thích xem phim truyền hình kỳ ảo không? Trong suy nghĩ của hầu hết khán giả, các tác phẩm chính của Đàm Tùng Vận chủ yếu là phim truyền hình hiện đại, và ngay cả khi cô ấy tham gia phim cổ trang, chúng thường là phim tình cảm hoặc phim truyền cảm hứng. Nhưng điều khiến mọi người ngạc nhiên là Đàm Tùng Vận lại tham gia một bộ phim kỳ ảo. Mặc dù đã 35 tuổi, cô ấy vẫn vào vai một cô gái trẻ không hề có chút mâu thuẫn nào. 2024, sau khi bộ phim truyền hình Cô nàng đẹp hơn ánh sao và Túc Gia Cẩm với sự tham gia của Đàm Tùng Vận kết thúc, vẫn chưa có tác phẩm mới nào được ra mắt. Ai cũng biết Đàm Tùng Vận là một minh tinh khá kín tiếng, nhưng khả năng gánh vác bộ phim của cô thì ai cũng thấy rõ. Ngay cả khi Cô nàng đẹp hơn ánh sao lên sóng, bộ phim vẫn đang trong giai đoạn giữa mùa 2 của Trường Tương Tư, nhưng vẫn đạt được thành tích đáng nể. Theo thống kê chính thức, lượt xem trung bình mỗi tập của bộ phim đã đạt 22,932 triệu. Theo thông tin lan truyền trên mạng, bộ phim truyền hình mới Tiểu Giao của Đàm Tùng Vận sắp ra mắt. Cô đóng cặp với Hầu Minh Hạo và dàn diễn viên phụ bao gồm các diễn viên mới như Vương Đóa và Hoàng Gia Tĩnh. Bộ phim kể về câu chuyện cả người lẫn quỷ đều bị thôi thúc bởi khát vọng tìm kiếm Ngọc Tuyền, gây ra sự hỗn loạn cho thế gian. Tiểu Yêu, một cô gái ngây thơ vô tư lự bất ngờ dấn thân vào cuộc hành trình kỳ ảo xuyên qua thung lũng vạn ma, đảo lộn cả thế giới ma quỷ. Sau khi tình hình này xảy ra, Ma Vương Hồng Diệp tái sinh để bảo vệ thung lũng vạn ma. Hắn đã biết rằng Ngọc Tuyền, nơi mọi người đều khao khát, chính là hiện thân của dục vọng. Khả năng kháng cự dục vọng của Tiểu Yêu thật đáng khen ngợi. Cuối cùng, hai người quyết định chung tay bảo vệ hòa bình giữa nhân gian và ma giới. Xét về nội dung, có thể thấy đây là một bộ phim giả tưởng. Tuy Đàm Tùng Vận cũng từng đóng phim cổ trang, nhưng cô chưa từng tham gia phim giả tưởng trước đây, nên cư dân mạng rất mong chờ được thấy cô đảm nhận vai diễn này. Sau khi Tiểu Yêu khởi quay, nhiều ảnh hậu trường và video đã được lan truyền trên mạng. Nhiều cư dân mạng đã mô tả ngoại hình của Hầu Minh Hạo trong phim là tuyệt đẹp. Trên thực tế, sau khi Under the Skin lên sóng, khán giả đã phải lòng Hầu Minh Hạo nhờ vai diễn Vương Diệp và phát hiện ra vẻ ngoài điển trai của anh. Không thể phủ nhận rằng vẻ ngoài cổ trang của anh còn điển trai hơn cả vẻ ngoài hiện đại, mang đến cho người xem cảm giác thanh lịch. Nhìn vào những bức ảnh rò rỉ, có thể thấy tạo hình đa dạng của Đàm Tùng Vận trong bộ phim này. Đây, nữ tính, ngoại hình của Đàm Tùng Vận rất phù hợp để diễn xuất trong những bộ phim tình cảm lãng mạn lấy bối cảnh trường học. Dù đã lớn tuổi, cô vẫn rất phù hợp với vai học sinh. Tuy nhiên, vì đã đến tuổi trưởng thành, Đàm Tùng Vận bắt đầu từ chối đóng vai học sinh. Nhìn ảnh Đàm Tùng Vận trong trang phục cổ trang màu vàng, nhiều cư dân mạng đã thành tâm đặt câu hỏi liệu có nữ diễn viên nào trong làng giải trí Hoa ngữ trông trẻ trung hơn cô ấy không? Ở tuổi 34, cô ấy trông không hề lạc lõng khi vào vai một cô gái trẻ. Trong Tiểu Yêu, Đàm Tùng Vận vào vai một cô gái con người ngây thơ và lãng mạn. Cách đây không lâu, chủ đề Tiểu Yêu đã trở thành chủ đề nóng hổi vì Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện chớp nhoáng trong phim. Theo nguồn tin nội bộ, đây là bộ phim truyền hình thứ hai Triệu Lệ Dĩnh đảm nhận vai trò nhà sản xuất sau Vu Phượng Hành. Do đó, việc Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện chớp nhoáng có lẽ là nhằm mục đích tăng thêm độ nổi tiếng và sự chú ý cho bộ phim. Sau khi biết tin Triệu Lệ Dĩnh sẽ đảm nhận vai trò nhà sản xuất, cư dân mạng càng thêm háo hức chờ đợi bộ phim. Bởi vì với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, chất lượng của bộ phim chắc chắn là đỉnh cao. Nhìn ngoại hình của Đàm Tùng Vận, nhiều cư dân mạng hy vọng cô có thể vào vai Hoàng Dung, bởi tính cách thông minh và dí dỏm của cô hoàn toàn phù hợp. Tiểu Yêu truyền kỳ sắp ra mắt, đánh dấu bộ phim viễn tưởng đầu tay của Đàm Tùng Vận. Các độc giả có mong chờ không? Ở tuổi 35, cô ấy đã vào vai một cô gái tuổi teen một cách hoàn hảo. Liệu bộ phim giả tưởng đầu tay của Đàm Tùng Vận, Tiểu Yêu có thể tiếp tục thể loại giả tưởng với sức hút trẻ trung của mình? Một cô gái tươi cười trong bộ đồ vàng, một yêu vương tóc bạc với đôi mắt sắc bén và nhân vật phản diện áo choàng đen với họa tiết rắn ẩn giấu trên tay áo của Triệu Lệ Dĩnh. Một bộ phim giả tưởng đình đám với hàng triệu lượt đặt trước của khán giả đột nhiên bị hủy bỏ khỏi buổi ra mắt, khiến mọi người đều thắc mắc Tiểu Yêu sẽ không lên sóng. Tin tức này bất ngờ lan truyền vào cuối tháng 11 năm 2025. Một bộ phim với hơn 8 triệu lượt đặt trước và hơn 10 triệu lượt xem trailer trong vòng 24 giờ, được dự đoán sẽ trở thành bom tấn, đã bị hoãn chiếu vào phút chót. Bộ phim giả tưởng đầu tiên của Đàm Tùng Vận sau 20 năm, đóng cặp với Hầu Minh Hạo, với Triệu Lệ Dĩnh làm nhà sản xuất và xuất hiện với vai phản diện. Một dàn diễn viên hùng hậu như vậy đã buộc phải nhường chỗ do bộ phim khác của Hầu Minh Hạo, Vu Cổ Minh Trà ra. Cốt truyện của sao Tiểu Yêu sao xoay quanh suối ngọc, một nguồn tài nguyên mà loài người và yêu ma không ngừng tranh giành. Đàm Tùng Vận vào vai Tiểu Yêu, một cô gái trẻ vô tình lạc vào thung lũng vạn ma, và mối quan hệ của cô với Hồng Diệp,
Yêu Vương do Hầu Minh Hạo thủ vai, từ đối đầu chuyển thành hợp tác bảo vệ hòa bình. Đàn Tùng Vân đảm nhận hai vai trong phim. Ninh An, một công chúa loài người đã ám sát Yêu Vương vì lợi ích của dân tộc mình 100 năm trước, và Tiểu Yêu, một cô gái trẻ năng động vô tình lạc vào thung lũng vạn ma một thế kỷ sau. Ở tuổi 35, Đàm Tùng Vận đảm nhận vai một cô gái trẻ trong một bộ phim giả tưởng. Trong những bức ảnh bị rò rỉ, cô mặc một bộ trang phục của màu vàng, trông vẫn tươi tắn và tràn đầy sức sống. Cư dân mạng khen ngợi diễn xuất của cô đã phân biệt được sự quyết đoán của Ninh An với sự ngây thơ của Tiểu Yêu. Đặc biệt là cảnh Tiểu Yêu chủ động truy đuổi Yêu Vương Hồng Diệp, phá vỡ khuôn mẫu truyền thống của phim giả tưởng. Ngoại hình của Hầu Minh Hạo cũng ấn tượng không kém, chuyển đổi từ bộ trang phục cổ xưa đen tối đầy lôi cuốn và uy nghiêm sang một chàng trai trẻ, dịu dàng và lịch lãm, với mái tóc bạch kim tạo nên hiệu ứng thị giác ấn tượng. Trong phim, anh vào vai Hồng Diệp, một nhân vật có thế giới nội tâm phức tạp, từ một vị thần bị phản bội một thế kỷ trước thành một yêu vương lạnh lùng và xa cách sau khi phong ấn bị phá vỡ. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ đóng vai khách mời trong Tiểu Yêu mà còn lần đầu tiên đảm nhận vai trò nhà sản xuất. Cô tự nguyện giảm 2/3 lương để đổi lấy quyền được tham gia sâu vào việc chỉnh sửa kịch bản và biên tập hậu kỳ. Cô vào vai phản diện Tuyên Cơ, người có vẻ ngoài là một vị pháp sư cổ xưa thanh thoát nhưng thực chất lại là kẻ chủ mưu đằng sau những cơn bão tố của trời đất. Vai diễn này hoàn toàn trái ngược với hình ảnh tích cực thường thấy của cô. Trang phục của cô nổi bật với chiếc áo choàng thêu đen có dấu đỏ thẫm giữa lông mày và họa tiết rắn ẩn trên cổ tay áo. Những người trong cuộc tiết lộ rằng vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh trên phim trường còn vượt xa vai trò của một diễn viên. Danh sách sách cô đọc bao gồm những cuốn sách chuyên môn như ngữ pháp biên tập và cẩm nang nhà sản xuất phim, và sổ tay của cô ghi chép chi tiết về việc phân bổ ngân sách hiệu ứng đặc biệt và sắp xếp lịch trình diễn viên. Việc Hầu Minh Hạo được chọn vào vai Yêu Vương Hồng Diệp là nhờ sự giới thiệu nhiệt tình của cô. Đạo diễn Từ Kỳ Châu khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh là một tài năng toàn diện, vừa diễn xuất tốt vừa nắm vững logic sản xuất. Bộ phim Tiểu Yêu ban đầu dự kiến phát sóng đồng thời trên khung giờ vàng của CCTV và Iki vào giữa tháng 12 năm 2025. Tuy nhiên, tin tức bất ngờ lan truyền rằng phim sẽ bị hoãn sang năm sau vì một bộ phim mới khác có sự tham gia của nam chính Hầu Minh Hạo, Vô Cổ Minh Trà, sẽ được phát sóng sớm hơn. Để tránh xung đột giữa hai bộ phim, Tiểu Yêu buộc phải hoãn phát sóng. Quyết định này đã gây ra sự bất bình mạnh mẽ trong cộng đồng người hâm mộ Đàm Tùng Vận, dẫn đến những tranh cãi gay gắt giữa hai nhóm người hâm mộ. Kể từ khi hợp tác với Trịnh Nghiệp Thành năm ngoái, Đàm Tùng Vận gần như không cho ra mắt tác phẩm mới nào, và kỳ vọng của người hâm mộ dành cho cô đã được vun đắp từ rất lâu. Việc hoãn chiếu phim Tiểu Yêu chắc chắn là một đòn giáng mạnh vào lượng người hâm mộ của cô. Mặc dù bị hoãn chiếu, lượng đặt trước cho Tiểu Yêu vẫn tiếp tục tăng, cho thấy mức độ mong đợi cao dành cho bộ phim. Đạo diễn Từ Kỳ Châu, người từng đạo diễn Khuất Biêu, Quang Biêu, lần đầu tiên thử sức với thể loại phim giả tưởng. Ông lồng ghép những yếu tố chính trị vào thế giới giả tưởng, thổi hồn vào đó sự mới mẻ. Đội ngũ chỉ đạo nghệ thuật, dẫn đầu bởi Địch Khôn của Trường An, The Longest Day in Chang'an, đã lấy cảm hứng từ thiên nhiên hoang dã để xây dựng nên thế giới giả tưởng này. Đội ngũ sản xuất đã đầu tư 300 triệu nhân dân tệ để xây dựng bối cảnh rộng 50.000 m² của thung lũng vạn ma tại Hoành Điếm và Duy Vân, Quý Châu. Phần hiệu ứng đặc biệt được giám sát bởi đội ngũ sản xuất sao Lưu Lạc Địa Cầu 2, với kỹ năng độc đáo của mỗi nhân vật hoàn toàn phù hợp với tính cách của họ. Cảnh Tử Cốt Trì với hiệu ứng tái tạo xương cốt giữa màn xương đỏ như máu của người và cáo đan sen, được khán giả ca ngợi là một bữa tiệc thị giác. Vũ đạo đã mời một bậc thầy bát cực quyền làm cố vấn. Khi Đàm Tùng Vận thủ vai Tiểu Yêu, sử dụng các bí kỹ của tộc quỷ, các động tác của cô kết hợp 12 kỹ thuật binh khí truyền thống, vừa mang vẻ tao nhã của một bộ phim giả tưởng vừa mang đến cảm giác sức mạnh chân thực. Giờ đây, ngày phát sóng và việc rút khỏi dự án của sao Tiểu Yêu sao đã được ấn định. Màn ra mắt phim giả tưởng của Đàm Tùng Vận, màn hóa thân thành phản diện của Triệu Lệ Dĩnh và vị vua ma đầm bạc của Hầu Minh Hạo, những điểm nhấn này vẫn chưa chắc chắn. Một khán giả đã đặt câu hỏi trên mạng xã hội, khi thời lượng phát sóng của một bộ phim phải nhường chỗ cho một bộ phim khác có cùng diễn viên, liệu đây có phải là một lựa chọn chiến lược thị trường hợp lý hay là sự mất cân bằng nguồn lực trong ngành?